Chào anh Vĩnh Điệp. Sáng hôm nay mình có lang thang ở trên YouTube. Thì thấy cái chương trình là Tâm Tình Bác Sĩ Đỗ Hồng Ngọc, về cái cuộc đời làm thơ, làm nhạc và tất cả về con đường văn học và thuật. Thì mình tình cờ mình có nghe lại cái bài hát này mới hôm qua đây. Thì bác sĩ Hồng Ngọc cũng đã giới thiệu trong cái chương trình này, và cũng mình cũng xin phép anh bác sĩ Hồng Ngọc và cái chương trình để giới thiệu cho bạn bè và ghi lại cái bài hát này và những lời tâm sự của bác sĩ Đỗ Hồng Ngọc gửi về cho anh làm kỷ niệm. Xin chào anh nha, chúc anh vui khỏe và cẩn trọng trong cái mùa dịch này. Xin chào anh. Anh có sáng tác nhạc không? Tôi không có sáng tác nhạc, nhưng mà có một số chừng khoảng 10-15 bài thơ thì của tôi được phổ nhạc. Thì có những cái bài cũng dữ dội. Anh nếu anh dám nghe đây cho nghe. Không nghe thì đây không phải là tôi, mà tức là mọi người đều muốn nghe. Là vì thế này, là vì cái bài tôi định nói đó là một cái bài mà hát lên nữa thì ai cũng không thích nghe cả. Cho nên bữa nay nghe nhờ anh Dương Thủ với các bạn nghe thử. Cái bài này tôi viết là cái lúc tôi, bài thơ tôi viết lúc mà tôi đi Montreal. Tôi vào thăm một cái nhà dưỡng lão, cái nhà máy đó, anh Lý này cũng quen cái đó rồi, cái nursing home đó. Thì tôi thấy cái cảnh ở đó, lúc đó tôi 53 tuổi thôi, nhưng mà tôi thấy khiếp đảm lắm. Tôi viết cái bài thơ, là viết một cái bài thơ mô tả bình thường thôi, nhưng mà sau đó thì có một anh, một nhạc sĩ tên là anh Vĩnh Điện, anh có biết không? Anh Vĩnh Điện ở Mỹ á, anh phổ nhạc, và một anh ca sĩ anh hát. Thì cái bài thơ đó, tôi đọc bài thơ trước đó, bài thơ trước thế này. Tôi đến tôi quan sát, tôi nhìn ngắm rồi tôi biết, họ ngồi đó bên nhau, đàn ông đàn bà, không nhìn không nói. Họ ngồi đó gục đầu nín lặng, ngửa cổ giật nhẹ tay chân. Có người trên chiếc xe lăn chạy vòng vòng, có người trên chiếc xe lăn bất động. Họ ngồi đó hói đầu bạc trắng, mõm sợm nhăn nheo. Mới hôm qua thôi, nào vương nào tướng, nào tài tử nào giai nhân, ngựa xe võng lộng. Mới hôm qua thôi, nào lọc lừa nào thủ đoạn, nào khoác lác huân hoang. Mới hôm qua thôi, nào ga lăng nào quý phái, nói cười cười, ghen tuông hờn giận. Họ ngồi đó không nói năng, không nghe ngóng, gục đầu ngửa cổ, mõm sợm nhăn nheo. Ngoài kia tuyết bay trắng xóa, ngoài kia dòng sông mênh mông, mênh mông. Đó là cái bài ở cái dòng sông Lawrence ở Montreal. Tôi đến đó và tôi viết cái bài đấy. Thì cái bài đó là tôi viết giật giật như vậy, mà cái anh Vĩnh Điện ảnh phổ nhạc hay đó, nên mình nên nghe đi, nên nghe chút. Mặc dù là mặc dù là có nhiều người nói là thấy buồn quá, thấy sợ quá, không muốn nghe. Thật ra tôi muốn hỏi anh dám nghe không là vậy. Vô đợt xin hôn. Chắc vậy thôi. Rồi đến dạ, chắc phải đến lúc đó thì chúng ta cũng phải chuẩn bị một cái mới. Cái tên của bài thơ đó có tên là Mới Hôm Qua Thôi. Anh nhìn xem một vài cái hình ảnh trên này. Mới hôm qua thôi. Nhạc sĩ Vũ Hoành hát bài này, ca sĩ Vũ Hoành. Họ ngồi đó bên nhau, đàn ông đàn bà, không nhìn không nói. Họ ngồi đó gục đầu nín lặng, ngửa cổ giật nhẹ tay chân. Có người trên chiếc xe lăn chạy vòng vòng, có người trên chiếc xe lăn bất động. Họ ngồi đó
hối đầu bạc trắng. Họ ngồi đó mõm xoăn nhăn nheo. Mới hôm qua thôi, nào vương tướng, nào tài tử, nào giai nhân, ngựa xe võng lộng. Mới hôm qua thôi, nào lọc lừa, nào thủ đoạn, nào khoác lác vinh hoang. Mới hôm qua tôi nào ga lăng, nào quý phái, nói cười cười ghen tương hờn giận. Họ ngồi đó không nói năng, không nghe ngóng, gục đầu ngựa cổ mõm xoăn nhăn nheo. Ngoài kia tuyết bay trăng son, ngoài kia dòng sông mênh mông mênh mông. Họ ngồi đó bên đàn ông đàn bà không nhìn không nói. Họ ngồi đó gục đầu nín lặng, ngựa cô giật nhẹ tay chân. Có người trên chiếc xe lăn chạy vòng vòng, có người trên chiếc xe lăn bất động. Họ ngồi đó hối đầu bạc trắng, họ ngồi đó mõm xoăn nhăn nheo. Mới hôm qua thôi, nào vương nào tướng, nào tài tử nào giai, ngựa xe võng lộng. Mới hôm qua thôi, nào lọc lừa, nào thủ đoạn, nào khoác lác huynh hoang. Mới hôm qua thôi, nào ga lăng, nào quý phái, nói cười cười ghen tương hờn giận. Họ ngồi đó không nói năng, không nghe ngóng, gục đầu ngựa cổ mõm xoăn nhăn nheo. Ngoài kia tuyết bay trăng soi, ngoài kia dòng sông mênh mông mênh mông.